xin kính chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Hôm nay mình nói về chủ đề gì? Mình nói về chủ đề trai, tiếp tục chủ đề trai, Mỹ con về Việt Nam ở Mỹ. Ok, đây là những gì Trang thấy, tiếp xúc và Trang biết. Trang sẽ không dựa trên vấn đề chung chung, những gì mà mọi người ngoài kia nói hoặc là thế giới ngoài kia như thế nào. Dựa trên kinh nghiệm của Trang thì Trang chia sẻ cái số này. Đầu tiên thì mình sẽ đi về cái phương diện tứ đổ tường đi ha. Thường thường là gái uống rượu hút thuốc, đánh cờ bạc, đúng không? Ok, mình đầu tiên là mình đi về gái gú đi ha. Thì theo như kinh nghiệm của Trang thấy á, thì Mỹ con họ sẽ có xu hướng họ ít lăng nhăng hơn là những người Việt Nam ở Mỹ. Tại vì sao? Thứ nhất là thực sự luôn, cái này là tình hình chung nè, là những người đàn ông Việt Nam ở Mỹ á, cái cơ hội lăng nhăng họ có chứ không phải là không có nha, nhưng mà họ ít hơn so với những người đàn ông Việt Nam ở Việt Nam. Và cái nữa là những cái người Mỹ con đó thì họ kiểu họ quen từ lúc còn nhỏ, là những cái lúc mà học high school, học cấp 3 cho đến lớn, và sau đó là họ cưới, và họ cũng rất là thương người yêu cũng như là người vợ sắp cưới của mình và người vợ của mình luôn, nên cái chuyện mà lăng nhăng nó ít hơn chứ không phải nó không có nha, so với đàn ông Việt Nam ở Mỹ. Tiếp theo nữa đó chính là rượu chè. Rượu chè thì thực sự là khi mà Trang thấy nha, những anh lớn rồi đó, họ ở Việt Nam xong họ qua Mỹ á, một vài người họ vẫn giữ cái thói quen là đi nhậu. Không hề, trời ơi, ở Mỹ mà nó đâu có giống Việt Nam đâu mà suốt ngày nào cũng đi nhậu, sáng trưa chiều tối, đâu có thời gian đâu, rồi ngày nào cũng đi nhậu, đâu có ai rảnh để mà ngồi nhậu với mọi người, đúng không? Nên thành ra là đàn ông Việt Nam ở Mỹ thì họ cũng có nhậu đó, nhưng mà ít nhậu hơn đàn ông ở Việt Nam. Uống dăm 1-2 chai bia cho vui, ngồi nói chuyện với bạn chill cho có cái để ngồi nói cho vui thôi, chứ không phải là bắt buộc ngày nào cũng uống hoặc là tuần nào cũng uống. Tiếp nữa đó chính là về cờ bạc. Thì những gì Trang tiếp xúc thì là đàn ông Việt Nam ở Mỹ á, nếu như mà họ làm ngành về thẩm mỹ, có nghĩa là họ có nhiều tiền á, thì họ sẽ thích đi casino. Còn những người Mỹ con á thì họ sẽ không thích về bài bạc lắm. Họ chỉ đi casino khi mà họ đi chung với nhóm bạn, có những cái tiệc độc thân, đi đến đó để chơi mấy cái strip club, hoặc là đi những cái bar, hoặc là đi casino chỉ để chơi thôi. Còn không thì họ cũng chỉ chia khoảng 100-200 cho một lần họ vô chơi thôi, chứ không phải là họ muốn chơi thắng thua, chơi cho chết, chơi cho đáng lấy lại đồng tiền đâu. Họ chỉ chơi để giải trí thôi. Một cái nữa mà rất nhiều người hỏi luôn, đó chính là tính gia trưởng. Có những người á, Mỹ con, họ vẫn chịu bị ảnh hưởng bởi gia đình, có nghĩa là từ gia đình của họ mà vẫn còn cái tư tưởng Việt Nam, vẫn còn tư tưởng gia trưởng trong chính cái gia đình của họ, thì người đó họ vẫn có tính gia trưởng. Có những người á, là họ mới qua đây khoảng chừng 10 mấy năm thôi, nhưng mà cái tư tưởng của họ thì rất là Mỹ con. Bạn trai cũ của Trang á, cũng gọi là Mỹ con, tại vì bạn trai cũ của Trang qua đây lúc khoảng chừng 10 tuổi, thì lúc đó là ảnh qua khoảng chừng 20 mấy năm rồi, và thực sự là ảnh không hề gia trưởng luôn, mà rất cái tính rất là Mỹ con. Và có một người Trang cũng biết luôn là đẻ ở đây nhưng mà tính thì rất là gia trưởng, có nghĩa là cái gì cũng muốn chỉ đạo, cái gì cũng muốn người khác làm theo ý mình, muốn cái này muốn cái kia, và rất là khó chịu, rất là khó tính. Còn một người Mỹ con khác thì ảnh kiểu sao cũng được, em muốn làm sao cũng được, rồi rất là kiểu dễ dãi. Còn Việt Nam ở Mỹ nha, vẫn gia trưởng nha mọi người, vẫn gia trưởng. Cái đó là những người Trang biết nha. Nhưng mà có 2 người Trang biết á, là họ cũng ráng họ hòa nhập theo Mỹ, nhưng mà tại vì tính cách của họ trước giờ á, là họ đã không gia trưởng rồi, nên thành ra là qua đây họ cũng vậy thôi, họ cũng không gia trưởng. Họ rất là kiểu cởi mở và hiểu cho người khác, tại vì một phần nữa là tính cách với lại văn hóa của gia đình ảnh hưởng tới tính cách của họ nữa, nên cũng tùy. Cái này là giáo dục của gia đình rất là quan trọng, cho nên mình không thể nào mình đánh giá là ok Mỹ con thì họ không gia trưởng, còn Việt Nam ở Mỹ mới đây thì họ gia trưởng được. Mình không thể đánh giá vậy, mình chỉ có thể đánh giá văn hóa gia đình ảnh hưởng lên tính cách của họ mà thôi. Vậy thì đàn ông Mỹ con có ga lăng hơn đàn ông Việt Nam
ở Mỹ hay không. Tại vì kiểu Mỹ con mà, nên họ sẽ học được những cái kiểu ga lăng của đàn ông Mỹ, rồi họ học cách chiều vợ, thương vợ của những người đàn ông Việt Nam. Có những người đàn ông Việt Nam ở bên này á, họ cũng khá là ga lăng với lại người yêu của mình, là cũng mở cửa xe, cũng cầm giỏ cho người yêu. Nhưng mà có những anh Mỹ con á là không mở cửa xe cho người yêu luôn, và không cầm đồ, không cầm giỏ cho người yêu luôn. Có nha, chứ phải không có nha, chứ không phải Mỹ con nào cũng giống như Mỹ mà ga lăng nha mọi người nha. Về nghề nghiệp á, thì những người Mỹ con á, họ sẽ được học hành từ lúc mà còn nhỏ, thì văn hóa đây họ cũng đã theo rồi. Thì họ thường làm những cái công việc giống như là engineering, hoặc là họ làm những công việc rất là kiểu văn phòng. Còn những anh Việt Nam ở đây thì kiểu mới qua, nếu mà không có cơ hội học á, thì các anh sẽ làm những công việc tay chân hãng xưởng. Thì cũng tùy thôi, có những công việc tay chân cũng rất là có tiền nha, và nhiều khi họ còn chịu khó làm hơn kể cả những người Mỹ con nữa. Vậy thì chí tiến thủ như thế nào? Những người Mỹ con Trang được biết á, là đa số chí tiến thủ của họ thấp hơn những người đàn ông Việt Nam ở Mỹ. Những người đàn ông Việt Nam ở Mỹ á, tại vì Trang nghĩ như vậy nè, kiểu mình ở Việt Nam một thời gian lâu rồi, nên thành ra là mình quen với cuộc sống là mình phải vươn lên mỗi ngày. Chính vì vậy là khi mà những anh Việt Nam qua đây á, họ cũng mang cái tư tưởng đó và họ không ngừng cố gắng. Còn những bạn Mỹ con á, đối với Trang thấy á, là các bạn ok, nhiêu đây là được rồi, không cần cố gắng thêm nữa. Làm chức vụ này được rồi, không cần làm cái này, không cần làm ông to bà lớn, không cần có nhiều tiền, cuộc sống bình bình là đủ rồi. Về tiền bạc mà chi cho người yêu ha, thì đối với Trang vẫn thấy là những anh Việt Nam ở Mỹ chịu chi cho người yêu. Những anh Mỹ con thì cũng chi, nhưng bản chất là họ được dạy cái việc mà họ kiểm soát tài chính của họ như thế nào. Nên cái việc mà khi mà họ mua bất kỳ một cái gì á, là họ làm research, họ làm nghiên cứu rất là nhiều về cái sản phẩm đó, hoặc là về cái món đồ đó. Và họ cũng phải kiểu mà mất thời gian rồi nghiên cứu đắn đo có nên hay không, có xứng đáng hay không, có giá trị hay không, bla la mọi thứ. Thì đối với Trang là nếu mà để chi cho người yêu á, thì đàn ông Việt Nam ở Mỹ vẫn chịu chi hơn Mỹ con. Và về cách ăn mặc của đàn ông Mỹ con và đàn ông Việt ở Mỹ á, thì Trang nhận thấy nha, đàn ông Việt ở Mỹ á, thì họ ăn mặc sành điệu, có phần sành điệu hơn, có nghĩa là họ chải chuốt hơn là những bạn Mỹ con. Tại đối với những bạn Mỹ con á, thì có những bạn có tư tưởng là ok, mặc đồ thoải mái là được. Họ mặc kiểu quần đùi rất là kiểu xốc xếch, rồi mặc áo thun, rồi hoặc là mang giày thể thao đi ra đường, miễn thoải mái là được. Về phần gia đình của Mỹ con và của người Việt ở Mỹ thì những gì mà Trang thấy được như vậy nè, cũng tùy gia đình thôi, chứ không phải là cứ gia đình của Mỹ con á, là họ sẽ có tư tưởng giống như những người Mỹ là họ rất là thoải mái. Còn những gia đình mà ba mẹ của người đàn ông ở Mỹ á, người đàn ông Việt ở Mỹ á, thì là họ lại có tư tưởng Việt Nam truyền thống. Không có, tùy. Có những người bạn của Trang á, là họ là Mỹ con á, nhưng mà kiểu gia đình của họ vẫn rất là truyền thống luôn. Có nghĩa là tới mức như vậy nè, bạn gái á, không được mặc đồ như giày đi ra đường nha. Nếu như mà thấy bạn gái của con trai mình mặc đồ như vậy ra đường là ok, chia tay con đó liền cho tao, không có đâu ha. Còn có những cái người bạn á, mà những người mà có gia đình ba mẹ mà kiểu mới qua đây đi chăng nữa, vẫn ok cho bạn gái mặc như vậy, mà còn rất là thương bạn gái và rất là thoải mái trong cái việc cho con mình tìm hiểu người A, người B, người C, và rất là bênh vực, có nghĩa là luôn bênh vực cái người bạn gái đó, và có cái tư tưởng rất là Mỹ luôn. Cho nên về cái phần gia đình á, không phải là gia đình của Mỹ con là họ sẽ luôn luôn họ thoáng, và gia đình của những người đàn ông Việt ở Mỹ là họ luôn luôn họ truyền thống đâu. Tùy với gia đình, tùy vào cái văn hóa của gia đình. Vậy thì cái gu phụ nữ, cái gu con gái mà đàn ông Mỹ con thích như thế nào và đàn ông Việt ở Mỹ thích như thế nào? Thật sự đây vậy nè, có rất là nhiều người bạn của Trang nói là những người bạn của Trang mà là người Việt ở Mỹ á, họ nói là họ rất khó kiếm người yêu ở Mỹ luôn. Tại vì thứ nhất á, là ở đây là các bạn Mỹ con, các bạn con gái là Mỹ con, thì các bạn sẽ không quen những người Việt Nam, những anh Việt Nam mới qua. Tại vì thứ nhất, những anh Việt Nam mới qua nhiều khi cái tiếng Anh của họ không có tốt. Tại vì các bạn Mỹ con, các bạn con gái chỉ nói tiếng Anh thôi, thì các bạn cũng bập bẹ nói tiếng Việt, nhưng mà các bạn vẫn thích nói tiếng Anh hơn, cho nên các bạn không thích những người mà đàn ông ở Việt Nam mới qua. Và cái nữa là vì nhiều khi khác văn hóa nữa nên các bạn cảm thấy không thoải mái, cho nên là những người đàn ông Việt Nam ở Mỹ mà mới qua một thời gian á, thì họ sẽ có thiên hướng là họ thích những người phụ nữ truyền thống và những người phụ nữ Việt Nam ở Việt Nam, cho nên họ sẽ hẹn hò và cưới những
những người phụ nữ ở Việt Nam. Những bạn Mỹ con á, thì thật sự á, là khi mà nói chuyện với các bạn á, thì các bạn vẫn thích con gái Việt Nam, nhưng mà các bạn thích những người con gái là họ sẽ phải giỏi hai thứ tiếng Việt và tiếng Anh, tại vì họ muốn là người phụ nữ của mình phải độc lập. Không thể nào mà cưới một cái người phụ nữ Việt Nam qua rồi xong rồi cô đó không biết tiếng Anh gì hết, thì họ phải chăm sóc và họ phải take care cho cái cô gái đó rất là nhiều, và họ không có thời gian, họ phải đi kiếm tiền nữa. Về cái việc á mà one night stand, có những người Mỹ con họ muốn thử trước khi họ muốn tiến tới một cái mối quan hệ nào đó, có nghĩa là họ có hợp trong cái chuyện đó hay không thì họ mới bắt đầu họ chính thức họ quen. Có những người là họ sẽ giữ nha cho đến khi mà họ kết hôn, có nghĩa là có những người 40 tuổi mà họ chưa có mất luôn đó mọi người. Đó, có những người như vậy luôn, hai mặt luôn. Rồi có những người là ok, cũng như đàn ông Việt Nam bình thường thôi, quen vài tháng thì cảm thấy hợp rồi, chính thức rồi thì mình tiến tới chuyện đó là chuyện bình thường để yêu thương hơn lẫn nhau, thì đó rất là bình thường. Cho nên là cái chuyện one night stand đó Mỹ con cũng có xảy ra, và Việt Nam ở Mỹ cũng có nha, nên không phải là Mỹ con là ngoan là hiền, hoặc là Việt Nam ở Việt Nam là ngoan là hiền là không có chuyện one night stand đâu nha, vẫn có, tùy cá nhân, tùy suy nghĩ của mỗi người thôi. Thì đó là những gì mà Trang muốn chia sẻ cho mọi người trong chiếc video nho nhỏ lần này. Hy vọng là mọi người sẽ có một cái nhìn sơ một tí xíu về đàn ông Mỹ con ở Mỹ và đàn ông Việt Nam ở Mỹ. Thật sự thì cái topic này Trang cũng thấy là ít người làm, nhưng mà với kinh nghiệm nho nhỏ của Trang, ít của Trang, thì Trang hy vọng là để có thể khai sáng một tí xíu nào đó những cái thắc mắc của mọi người. Nhưng mà thật sự nha, nếu như mà ai có ý định là muốn tìm hiểu những cái người đàn ông ở Mỹ nói chung, chứ mình không có nói là Mỹ con hoặc là Việt Nam, thì các bạn nên suy nghĩ cho kỹ. Tại vì thứ nhất là yêu xa, cái thứ hai nữa là có đủ tin tưởng hay không nha. Thật sự nha, đối với Trang á, để mà có rất là nhiều người nói đàn ông Mỹ con á, họ rất là hiền, đàn ông Việt Nam á, họ lăng nhăng hơn. Đàn ông Mỹ con á, họ chung thủy, họ chung tình lắm, nhưng mà cũng hên xui mọi người ơi, không phải ai cũng vậy đâu. Rất cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi chiếc video clip lần này, và nếu như mọi người thích thì bấm like video này nha. Và ok, nếu như mà ai mới đến với kênh thì hy vọng là chiếc clip nho nhỏ này cũng giúp mọi người hình thành lên xíu. Hy vọng là ở đây cũng có người mới chứ không phải là gia đình chúng ta cũng là những người quen đâu ha, hy vọng thôi. Rất cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi Ask Trang, và hy vọng là chúng ta sẽ gặp nhau vào video clip lần sau. Nếu ai có bất kỳ một cái chủ đề nào hoặc là muốn Trang làm một cái gì đó thì please làm ơn comment ở bên dưới để tôi có thêm content, để tôi có thêm idea để tôi làm cho mọi người. Thì thật sự là Ask Trang thì đối với Trang là một cái nơi để Trang muốn chia sẻ với mọi người những cái gì mà với góc nhìn của Trang nhìn thế giới, Trang nhìn cuộc sống như thế nào thì Trang sẽ chia sẻ với mọi người như vậy. Cho nên mọi người muốn Trang bày tỏ những cái quan điểm nào, muốn nhìn nhận những cái mặt nào về cuộc sống thì đừng ngần ngại. Một là hit gửi email cho Trang, hai là comment ở bên dưới để Trang có thể kết nối với mọi người nha. Cảm ơn tất cả mọi người lần nữa và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong video lần sau. Xin chào, bye.